Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau sự cố về sự thiên vị của trọng tài thì Đường Môn đã nhận thua trong trận đấu cá nhân để dồn lực hạ sát chiến đội Nhật Nguyệt trong trận đấu đoàn đội. Tuy nhiên, không ngờ rằng Tiếu Hồng Trần đã thay mặt cả đội nhận thua ở trận này. Bởi thế, kế hoạch của Hoắc Vũ Hạo đã không thể thực hiện. Điều này rất có thể sẽ gây sức ép cho các tuyển thủ của đội Sử Lai khác. Tiếp theo, sau khi các trận đấu khác diễn ra thì cũng đã đến lúc những đội có mặt trong vòng bảng tranh tài. Lần này, Đường Môn gặp phải Minh Ngọc Tông, một tông môn có danh tiếng rất lớn ở Đế quốc Nhật Nguyệt. Tại các vòng đấu trước, chiến đội này vô cùng thuận lợi. Đặc biệt, thi đấu đoàn đội chỉ có 6 người ra sân vẫn giành chiến thắng. Vị đội trưởng của Minh Ngọc Tông cho đến hiện tại được coi là một ẩn số rất khó lường. Rất nhanh, trận đấu đã chính thức diễn ra. Vương Đông là người đầu tiên xuất chiến. Đối thủ của nàng là một thiếu niên tên U Thần. Người này có khả năng khống chế U hồn với tuyệt chiêu U hồn thân thích hợp nhất. Tuy nhiên, khá xui cho thanh niên này khi gặp phải Hạo Thiên Chùy của Vương Đông Nhi. Không mất quá nhiều thời gian, U Thần đã bị knock out. Trận tiếp theo, Minh Ngọc Tông phái ra một quái nhân tên A Đức. Tuyển thủ này sở hữu võ hồn rơi hút máu là một võ hồn biến dị nên được tôn xưng là ma cà rồng. Vì tính chất võ hồn tà ác nên ngay cả Trung Leo ngồi trên đài chủ tịch cũng đã nhắm đến thiếu niên này với âm mưu sau cuộc thi sẽ nhận hắn làm đệ tử của Thánh Linh Giáo. Phía dưới sân đấu, cuộc chạm trán giữa Lục Hoàn Hồn Đế Vương Đông Nhi và Ngũ Hoàn Hồn Vương A Đức đã diễn ra vô cùng quyết liệt. Nửa đầu trận đấu, Đường Môn thoạt nhìn có thể chiếm được ưu thế. Tuy nhiên, ngay khi A Đức thi triển ra huyết ảnh nhân ngẫu, một hồn kỵ có thể cướp đoạt huyết khí của đối phương cho bản thân sử dụng, thì Vương Đông Nhi lập tức cảm thấy đầu óc choáng váng. Lúc này, nàng chỉ có thể vận dụng các loại công pháp Đường Môn là quỷ ảnh mê tung để tránh né. Thế nhưng không lâu sau thì vẫn bị đối phương bắt được. Khoảnh khắc A Đức tiếp cận với máu huyết trong cơ thể Vương Đông định hút lấy và thôn phệ như bình thường thì gã ta bất ngờ hoảng hốt. Chỉ trong nháy mắt, khi tất cả mọi người đang không hiểu chuyện gì xảy ra thì tên gia hỏa này đã bạo thể mà mất mạng. Ngay chính Vương Đông Nhi cũng không thể lý giải tình huống này, nên biết rằng thân phận thực sự của nàng là con gái Đường Tam, mang trong mình dòng máu của thần vương thì một tên hồn sư nho nhỏ sao có thể động vào. Bởi vì A Đức là đệ đệ của vị đội trưởng thần bí trong chiến đội Minh Ngọc Tông nên lúc này nàng ta vô cùng căm phẫn, không thể kiềm chế được đã lao lên sàn đấu định trả thù. Cũng may, trọng tài sát tay ngăn cản và bởi vì cô gái này vi phạm quy tắc, chủ động đánh úp đối thủ nên đã bị phán cấm thi trong trận cá nhân lần này. Tiếp đến trận thứ tư, Đường Môn nhận thua và thay người, tuyển thủ sau đó được phái ra là Tiêu Tiêu đối kháng với Tần Nguyệt Nguyệt. Tốc độ của cô gái này quả thật rất nhanh, điều này cũng kích thích chiến ý của Tiêu Tiêu lên đến đỉnh điểm. Dưới khán đài, tất cả mọi người đều phải trầm trồ trước hai cô gái nhỏ nhắn xinh xắn nhưng combat hết sức bạo lực. Sau một hồi bất phân thắng bại, Tần Nguyệt Nguyệt quyết định mặc vào khải giáp và sử dụng cận chiến hồn đạo khí là một thanh đao sắc bén công kích về phía Tiêu Tiêu. Đối diện một đòn này, Khống Hạc Cầm Long được Tiêu Tiêu sử dụng thành thạo đã trong nháy mắt hóa giải được công kích của đối phương. Ngay sau đó, Tam Sinh Trấn Hồn Đỉnh cũng đồng thời oanh kích về phía tuyển thủ của Minh Ngọc Tông và giành chiến thắng. Ở trận tiếp theo, Tiêu Tiêu phải đối mặt với Lục Hoàn Hồn Đế tiếp binh. Người này ngay từ đầu đã xuất ra một con chăn khổng lồ giống như võ hồn chân thân vậy. Trong lòng giật mình nhưng Tiêu Tiêu phản ứng không hề chậm, đồng thời nhanh chóng lui về sau. Tam Sinh Trấn Hồn Đỉnh xuất hiện lập tức công kích về phía đối thủ. Tiếp binh không hề có ý né tránh mà trực tiếp va chạm với đòn tấn công của nàng. Chỉ trong tích tắc, Tam Sinh Trấn Hồn Đỉnh của Tiêu Tiêu đã bị đánh bay ra ngoài. Thế, hồn kỵ thứ tư của Tiêu Tiêu lấy được từ một loại hồn thú kỳ dị có tên Hải Trãi được phóng thích ra. Đây là một loại hồn thú mạnh mẽ, có khả năng khắc chế lực lượng tà ác và phong ấn đối thủ trong vòng 3 giây. Nhân cơ hội đó, cô nàng vội thu tay về. Ngay sau đó, thủ ấn khẽ động, đệ tam hồn kỹ Đỉnh Chi Chấn, Đỉnh Chi Uy cùng đệ nhị hồn kỹ Đỉnh Chi Đãng đồng thời khai triển nhắm thẳng đến đỉnh đầu con cự thú khổng lồ trước mắt. Tiêu Tiêu biết tu vi bản thân kém nhiều so với đối thủ, chiến đấu phía sau nàng cũng không dám giữ lại lực lượng, nhưng tiếp binh này quả thực rất mạnh, chẳng mấy chốc đã phá tan công kích của nàng, sau đó dồn lực định xuất ra một đòn chí mạng. Tuy nhiên đúng lúc này, Tiêu Tiêu lại chủ động nhận thua, dồn lực khá lớn vào một kích này khiến tiếp binh cũng phải phun ra một ngụm máu, hiển nhiên đã bị thương không nhẹ. Khi hắn biến lại hình người, sắc mặt so với thua trận khó coi không khác gì nhau. Còn Tiêu Tiêu xuống đài cũng là lúc Hoắc Vũ Hạo thông báo với Bất Phá Đấu La rằng trận đấu cá nhân kế tiếp Đường Môn bỏ cuộc. Người không rõ sự việc có thể cho rằng đây là Đường Môn sợ võ hồn chân thân của đối thủ nên mới nhận thua, nhưng người tinh mắt, chân chính hiểu biết hồn sư lại đều hiểu được rằng Hoắc Vũ Hạo lựa chọn một cơ hội thật tốt. Không lâu sau, trận đoàn chiến chính thức diễn ra, có thể nói chỉ cần Đường Môn trận này thắng Minh Ngọc Tông thì đã coi như đặt được một chân vào bảng đấu vòng tròn, tiến vào top 8 đội mạnh nhất. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.